Hello anh em. Hôm trước mình có lên một cái video bóc phốt một cái củ sạc Xiaomi Pudding siêu nhỏ gọn 90W. Mình có mua trên sàn Lazada. Cuối cùng bị một cú lừa rất là lớn. Lúc đấy cái củ đấy mình mua với giá 250. Tmall đợt đấy là mình nghĩ là sàn rất là uy tín, và đấy là một cái shop cũng uy tín, bán nhiều hàng chất lượng khá là tốt. Thế là mình cứ tin tưởng mình mua thôi. Thế lúc mua về đến nhà thì mình bất ngờ và vớ được củ sạc fake. Thế sau phát đấy thì mình quyết tâm mình phải mua lại bằng được một cái củ sạc 90W tương tự trên sàn Tmall của Lazada. Thì hôm vừa rồi mình có đặt một cái kèo cũng Xiaomi 90W pudding. Và cái kèo này thực ra mình cũng không còn mong đợi gì nhiều, bởi vì mình ăn quả phốt trước rồi. Thế nhưng đợt này về thì nhìn cái hộp cắt tông bọc bên ngoài có vẻ không uy tín. Nói chung là những cái hàng của bên Trung Quốc có thể là bên đấy cái vận hành, cái khâu vận chuyển của họ rất là tốt. Thế nên cái bọc hàng của họ bọc rất là sơ sài, bên ngoài chỉ có mỗi cái hộp cắt tông rất là mỏng. Và về đến Việt Nam thì đương nhiên là móp hết rồi. Nhưng mà nó có cái đường băng dính thì băng dính của Xiaomi anh em ạ. Là cái băng dính có chữ mi.com. Với lại cái hộp cắt tông của nó cũng nhỏ nhỏ, cũng bẹp rồi, nhưng cũng là hộp cắt tông có logo Xiaomi. Thế mình nghĩ khả năng cao của này là ăn đậm rồi. Về nhà bóc ra thì bên trong của nó sẽ có duy nhất một cái hộp sản phẩm như thế này thôi. Và cái hộp này nó được bọc trong cái túi ni lông nhé. Mình có biết qua một số cái thương hiệu mà bán củ sạc hoặc sản phẩm phụ kiện cao cấp một chút ấy, thì tất cả phần hộp của họ đều được bọc trong túi ni lông này để bảo quản. Ví dụ như anh em để kho bãi hoặc là vận chuyển thì chất lượng cái hộp sạc khi anh em cầm về tay nó vẫn rất là cao. Thì đây là cái là mình nghĩ là khả năng là này là ngon rồi. Ở đây là tổng quan bên ngoài của cái hộp này cho anh em xem nhé. Hộp thì không có cái gì ấn tượng lắm đâu, nhưng mà đây có logo Xiaomi. Tất cả thông tin có vẻ uy tín. Hộp cũng không cao cấp lắm đâu. Mấy cái ông Xiaomi này thì đa phần hình như ông hoàn thiện tốt những cái sản phẩm bên trong thôi, còn phần bao bì của ông không được đánh giá cao lắm. Giống như những cái sản phẩm của Chúc Tech ấy, mình thấy bao bì của nó cũng không được bọc cay ấy, một cách hoa mỹ và cẩn thận và đẹp đẽ lắm đâu. Nó chỉ đơn giản mỗi cái bìa giấy thôi, đúng theo phong cách nhà Xiaomi. Phía trước sẽ là cái logo Xiaomi này, sạc nhanh 90W. Chỗ này là Design by Xiaomi nhá. Cái củ sạc trước của mình nó không có chữ này đâu. Đằng sau sẽ là các thông tin củ sạc này, mã hiệu của nó là MDI-18-EU. EU khả năng đây là chuẩn EU. Chuẩn EU của nó là chân dẹt à? EU là chân tròn chứ nhỉ? Con này sử dụng nguồn điện. Con này sử dụng nguồn điện anh em ơi. Con này sử dụng nguồn điện 100 đến 130V này. Nước mình dùng 220V mà. Chết rồi. Đây là các thông tin chuẩn sạc này. Sạc nhanh mắc là 20V 4,5A là 90W, là cái này là ok này. Ngày sản xuất có không? Tiêu chuẩn 3C này. Mã vạch. Hộp thì có vẻ uy tín đấy. Sản xuất tháng 12 năm 2025 nhé. Hàng xịn. Mới. Đây có cái siêu. Bên trên có cái siêu này. Bên dưới có cái siêu. Mình thấy cái hoàn thiện cái bao bì của nó khá giống như Trúc Tech nhé. Này. Anh em nhìn cái phần cắt của cái tay cài giống hệt nhau nhé. Siêu dán là hai vị trí này giống hệt nhau nhé. Đấy. Siêu bên dưới này. Thằng này thì không có siêu dưới. Nói chung là cũng khá giống nhau. Cũng là từ hệ sinh thái nhà Xiaomi cả. Giờ cùng mình bóc nhá. Cái sản phẩm này thực chất là mình bóc rồi. Bên trong hộp của nó thì chỉ có mỗi một củ sạc thôi. Mình mua đây là cái bản là chỉ có hộp và không có dây nhé. Chỉ có củ và không có dây nhé. Bỏ ra. Gan này. Design by Xiaomi. Lấy nét để cho anh em xem. Chọn ống kính là kiểu gì nhỉ? Len này. Đây. Rồi.
Anh em nhìn rõ chưa? Gan by Xiaomi này. Phông chữ khá là chuẩn. Design được by Xiaomi. Phông chữ rất là ok nhé. Mặt dưới. Thiết kế khá là nhỏ gọn, 90W. Mình sẽ so sánh kích thước con này với con Cutech 6 của nhà Xiaomi, cũng 90W. Đây. Úi giời. Nhưng con này có tận 3 cổng sạc. Một con 3 cổng, một con 1 cổng. Ôi, nhưng mà cảm giác cầm trên tay nó khác hẳn anh em ạ. Cảm giác nó bé tí ấy. Đây là củ 90W của Cutech này. Củ 65W này. Cutech này. Con này chắc chỉ cỡ so với củ 40W thôi. Đây là củ 40W của Cutech này. Đấy. Hơn có tí rồi. Phần này nó còn bo tròn hơn nhé. Bo tròn này anh em cầm nắm thoải mái hơn. Dài hơn chút. 30W. Nói chung nó chỉ nhỉnh hơn tầm thằng 40W có một tí thôi anh em ạ. Đây là 40W của nhà Huawei. 40W của Huawei này thì nó có 2 cổng, nhưng thực chất 2 cổng này nó chỉ cho anh em sử dụng đồng thời 1 cổng thôi. Anh em cắm cổng A thì thôi cổng C, mà cắm cổng C thì thôi cổng A. Thằng này thì chân thì phích cứng luôn. Nhưng mà như thế này thì nó sẽ an toàn, bởi vì một số cái anh em sử dụng một thời gian là cái chân này nó hay bị gãy. Thì cái đấy là phải liên quan đến chất lượng hoàn thiện. Thì chất lượng hoàn thiện của cái chân này ấy thấy khá là ổn nhá. Rất là chắc. Chắc lắm. Anh em yên tâm. Anh em dùng con này yên tâm rồi. Ví dụ mỗi lần đi đâu anh em cũng có thể mang đi, anh em gặp lại thoải mái nhé. Chân nó rất là chắc. Như con CP3 40W, chân cũng khá là chắc, khá là ổn. Và anh em có biết tại sao những cái sản phẩm củ sạc thuộc hàng mà nó phân khúc cao cấp thì cái phần chân này của nó có bọc thêm nhựa phần đầu không nhỉ? Anh em nào biết thì cho mình ý kiến nhé. 30W này thì CP3 30W thì cũng tạm tạm, không hoàn thiện, không tốt lắm đâu. Nghĩa đến đoạn này nó hơi rít nhưng mà thằng này phân khúc giá rẻ, nói chung là cũng ok, chắc chắn, nên anh em yên tâm một cách gặp đi gặp lại. Con 6 này cũng thế, ok, chất lượng gặp. Nhưng mà riêng cái con Cutech 65W này mình chưa lên video, nhưng mà thực chất con này chất lượng hoàn thiện, chất lượng build của nó khá là tệ, sờ chán và như cái chất lượng hàng rẻ tiền rồi anh em ạ. Anh em sờ vào đây thì nó cũng hơi sắc nhưng mà vẫn có thể bỏ qua được. Mình thì nói chung là mình cầm cái sản phẩm trên tay ấy, nó phải vo tròn, nó mềm mại tí, cầm nó mới thích tay. Còn ví dụ như cái chỗ này nè, cầm nó hơi gợn gợn này. Thực ra chỗ này hoàn thiện nó vẫn tốt nhưng mà nó sắc quá, mình không thích. Và đặc biệt là cái vị trí này này, anh em có thể dễ dàng bị sứt tay vị trí này. Nó cắt bằng máy ấy. Chắc là lưỡi cắt nó sắc quá và nó không xử lý tất cả cái vị trí góc này, thế nó hơi bị cầm qua là nó hơi bị đau tay đấy. Còn chân gập thì mình khuyên với anh em là cái củ sạc mà anh em mua cái củ 65W này của Cutech ấy, thì tốt nhất là thôi hạn chế gập đi gập lại thôi. Như mình là mình cứ để nguyên một chỗ, mình không gập, và thậm chí là mình mang đi mang lại thì mình cứ để nguyên chân như này này. Chứ con này mình mới dùng được có mấy hôm mà mình còn không dám gập đi gập lại, vì cái chất lượng chân gập của nó, con này quá tệ. Nói liên thuyên một chút như thế, bây giờ mình sẽ chi tiết hơn về con này. Bên dưới là sẽ có mã QR, mình không check mã QR làm gì. Phía trước của nó là một cổng USB Type-C này, chất lượng hoàn thiện khá là ok. Bây giờ xem cân nặng của nó thế nào nhé. Vừa nãy mình quay zoom cho anh em thì mình để chế độ 3x của iPhone 15 Pro, nhưng mà khả năng chất lượng nó không tốt đâu. Mình quay về camera chính cho nó chắc kèo nhé. Thì đây cho ông này lên cân, để lên cái này không bị phản xạ ánh sáng, chứ không con này nó sáng quá. Đây, túi Ulanzi, cái túi đựng cái đèn chụp máy ảnh. Bọn Ulanzi đợt này sale trên Tmall giá cũng ok phết đấy.
Mình thấy những cái sản phẩm liên quan đến nhiếp ảnh của Ulanzi chất lượng khá là tốt. Mình cũng thích mấy mã ấy, nhưng mà trước đây không dám mua bởi vì giá nó quá cao. Nhưng đợt gần đây Lazada nó sale cũng mua cũng khá nhiều đấy. Đây, mình ghi xếp này không nhá, cả túi nhá. Con 90W này cân nặng của nó là 632 gram. Con này là cấu hình tương đương này. 632, con này là coi như là gấp đôi. Con này nặng gấp đôi luôn. Hơn 1 lạng. Bây giờ sẽ so sánh với một con cũng dòng Slim, Chutech 6 Slim. Con này còn nặng hơn này. Đợt trước mình có mua con này về bởi vì cái sự nhỏ gọn của nó rất là thích. Nhưng mà có lẽ sau cái vụ mình mua con 90W pudding này thì chắc là ông này ra chuồng gà, hoặc là mình sẽ pass nó cho anh em với giá rẻ. Con này thực ra mình mua về như mình còn xác định là mà cầm đi du lịch hoặc đi chơi đâu, nhưng mà từ lúc mua về còn chưa mang đi đâu. Chất lượng chân gập con này cũng ok. Nói chung là con này Chutech mang sản xuất ra cái dòng sản phẩm này cũng khá là hay, cũng khá là thành công. Nhiều anh em thích và mua về sưu tầm. Chất lượng hoàn thiện cũng khá là tốt, mỏng nhẹ, sạc nhanh 65W. Con này là 2 cổng C nhé, 2 cổng C, nhưng mà anh em chỉ nên cắm một cổng thôi. Còn nếu anh em cắm 2 cổng thì nó sẽ quay về sạc chậm. Ok. Vậy là về cân nặng thì ông này là nhẹ nhất này, còn nhẹ hơn cả con Chutech 6 Slim này, và chỉ bằng một nửa của con Chutech 690W này thôi. Và trong khi cấu hình của nó là ngang phèo luôn. Và nói chung là chất lượng hoàn thiện của con này, các linh kiện bên trong mình nghĩ chắc nó ăn đứt nhà Chutech. Tại vì đây là sản phẩm của chính nhà Xiaomi thì chắc chắn nó sẽ hơn nhà Chutech rồi. Chutech phân khúc giá của nó cũng là phân khúc giá rẻ rồi. Tiếp theo về kích thước để cho anh em có thể dễ hình tượng. Chiều dài của nó là 4,5 phân. Các cạnh của nó là tầm chưa đến 3,5 phân đâu, gọi là 3,5 phân. 3,5 phân và chiều dài 4,5 phân. Kích thước rất nhỏ gọn, cầm đi. Nói chung anh em chỉ coi như con này chắc chỉ kích thước cỡ tầm con 40W thôi. Kiếm thêm một cái sợi dây. Như hôm trước mình có mua cái sản phẩm của cái dây Shikai này, trông khá là gọn nhưng mà mình không thích cái sản phẩm này lắm, bởi vì là mỗi lần dùng là cứ phải thu ra, xong rồi dùng xong lại phải cuộn nó vào, bởi vì nó không tự cuộn, thế nên mình không thích lắm. Và để trong ba lô khả năng bung nó cao. Mình vẫn ưng ý nhất là cái con cáp 240W của nhà ThinkPlus ấy, cáp rút ấy, thì con đấy ok. Anh em đi đâu cầm theo combo như này cũng khá nhỏ gọn. 90W cân được cả laptop. Bây giờ anh em cùng mình check chuẩn sạc nhé. Shikai, chơi Shikai ngắn đi. Con Shikai ngắn nó còn đèn. Hết đầu. Đợt này về nhiều hàng mẫu ở bên Timor quá, không có thời gian dọn dẹp. Thôi, ở đây rồi. Bản quá lôi thôi. Đây cũng là Chutech mà, tôi dùng tạm Chutech đi. Cái ông Xiaomi là cái ông này, cái theo cái phương châm thiết kế của ông thích màu trắng nhỉ. Nhưng mà công nhận thì màu trắng thì bao giờ nó cũng đẹp hơn, nhưng mà nó sẽ không bền màu được theo thời gian. Và khi anh em về thì anh em sử dụng, anh em những cái siêu kiểu như này anh em có bóc không? Mình thì mình để nguyên đấy. Những củ sạc được gần như là mình cũng chả mang đi đâu, bởi vì là mỗi nơi mình cũng để một chiếc rồi. Mình cũng khá nhiều củ sạc. Cái PD 90W đây này, nó chưa test xong. Con này khả năng chuẩn sạc của nó chắc là không nhiều bằng cái con Chutech này thôi. Mi PD 90W nhé. Anh em xem. Mi PD 90W này, con này là sẽ chuẩn PD 65W, PPS 90W. PPS 90W là PPS của Xiaomi rồi. Quick Charge này, Quick Charge này không tính tiền. Quick Charge giờ bây giờ ít chuẩn đấy, ít máy nó hỗ trợ lắm. Cấu hình bên trong này.
Con này nó cũng hỗ trợ cả PPS 5A, nghĩa là con này hỗ trợ PPS cho Samsung luôn này. Ôi, mất đèn rồi. Nó cũng được, để đèn này cũng được nhé. Con này nó hỗ trợ cả PPS cho Samsung, sạc siêu nhanh 2.0. Đây là PPS của Xiaomi này, 20V 4,5A. 20V 4,5A. Và PD của nó cũng là 20V 3,25A, nghĩa là anh em sẽ dùng được với cả các thiết bị laptop. Nhưng mà với con củ sạc nhỏ như này mà kéo liên tọi cho laptop thì không biết nó có trụ được bao lâu không. Tiếp theo bây giờ mình sẽ test với con Xiaomi 14 Ultra. Con Xiaomi 14 Ultra của mình bây giờ hiện tại đang là 13% pin. Và mình sẽ cắm xem nó lên tốc độ bao nhiêu nhé. Cắm là lên Xiaomi 90W. Thực ra mấy anh em cứ quan tâm đến cái thể hiện cái 90W này và số phẩy sau cái số thập phân ấy, để kiểm tra xem nó có phải sạc zin hay không. Thực ra nó cũng không ăn thua đâu nha. Ví dụ như anh em check cả qua cái USB tester này, nó vẫn không chuẩn. Như hôm trước mình test cái củ sạc fake ấy, nó vẫn ra Mi Turbo 90W chuẩn luôn, nhưng mà khi cắm vào thì nó chỉ sạc lên được 23W. Lên 59W này này, lên được tầm này là hàng xịn rồi. Mình nhớ cái thời gian đầu mình dùng cái con Xiaomi 14 Ultra này ấy, thì dùng củ sạc zin theo máy và củ sạc 120W ấy, thì nó lên tối đa được 72W và trong vòng vài giây ấy. Còn lại cái củ 90W thì chắc là để marketing thôi. Ok, đến cái tầm này thì là ok la lá lô rồi. 47W này, 18V này. Có vẻ ngon phết anh em ạ. Mình để ý nhá, những cái củ sạc chút tech mình dùng ấy, cái điện áp của nó là sẽ không đều đâu. Nó khi nó chạy từ 16 đến 18 đấy. Nhưng mà con này mình để ý nó 18 đều này, chứng tỏ con này rất là ngon. Nên 50W này, hàng xịn rồi anh em ạ, chuẩn sạc PD. Kèo này ngon đấy. Sau đây thì mình sẽ có một cái bài test nhiệt độ kéo full tải con này 65W trong vòng 1 tiếng đồng hồ để xem nhiệt độ của nó thế nào anh em nhé. Ok, bây giờ mình sẽ test con này chạy full tải 65W trong vòng 1 tiếng đồng hồ nhé. Biết run K2 này, đầu này cắm con tải. Sao chưa lên được? Chưa cắm nguồn. Hai mươi V 3,25A. Sao thế nhỉ? Fail rồi. Nhấn nhầm cái gì rồi? Đầu này nhận 20V rồi này. Nhận 20V này, đây 20V này. Mình sẽ reset cái đồng hồ này về 0 này. Dùng nhiều lần con này rồi nhưng mà mỗi lần dùng cái thao tác của nó cũng rất là khó chịu, vẫn không quen được. Rồi đã reset về 0 này, 20V bắt đầu chạy. Không chạy anh em ơi. Tại sao? Tại sao? Mình xem lại đây, rõ ràng là
PD 65W này, 20V 3,25A. Tại sao hồi nãy mình cắm nó không ra nhỉ? Cắm lại xem nào. Thử thay dây khác nhé. Contact này. Ba cái 25 đúng chưa? 20A. Chạy rồi. Lý do vừa nãy tại sao nó không chạy nhỉ? Bây giờ mình sẽ cho nó chạy liên tục trong vòng 1 tiếng để xem con này nó có bị ngắt sạc và cái nhiệt độ của nó thế nào anh em nhé. Từ nãy đến giờ ngắt liên tội, cứ ngắt xong rồi bấm vô chạy xong lại ngắt, không hiểu lý do, không biết có phải quá tải không, nhưng mà sờ thì không thấy bình thường mà nhỉ, làm gì mà nóng lắm. Có thể bên ngoài vỏ như thế nhưng bên trong do con này cái kết cấu của nó đặc này, nó không tản nhiệt ra ngoài nên khả năng các linh kiện bên trong của nó rất là nóng nên nó tự ngắt. Giờ thì mình sẽ ngồi đây mình canh luôn xem lúc mà nó ngắt nhiệt độ của nó là bao nhiêu nhé. Tình hình là rất tình hình, nó ngắt liên tục anh em ạ. Ở nhiệt độ phần vỏ bên ngoài hiện tại mình đang thấy cao nhất của nó đang tầm 66 độ C. Cũng không hẳn là cao lắm đâu so với cục sạc khác. Phần bên trên của nó cũng tầm 69 độ. Có khả năng là do nó quá nhiệt. Thế bây giờ mình sẽ làm bài test tiếp theo là mình sẽ cho quạt tản nhiệt vào đây để xem cho nó kéo cho 1 tiếng xem nó kéo được không. Ôi dồi, bên dưới nóng lắm, 70 mấy độ. Bây giờ phải chơi cái bài mới cắm thêm quạt tản nhiệt cho con này. Này, quạt tản nhiệt với gió lạnh thì chắc không cần. Này. Ôi giời ơi, cho thằng em lên đây này, cắm nó vào đây này. Chạy thấy chứ? Bây giờ để cho nó nguội một lúc rồi mình sẽ test lại nó với bài test 1 tiếng đồng hồ thử tải nhé. Nếu mà trong trường hợp là chạy tản nhiệt này nó kéo là 1 tiếng thì khả năng nó ngắt là do quá nhiệt anh em ạ. Đây là biểu đồ công suất sạc của nó nhé. Quãng thời gian đầu nó sẽ sạc đều 65W. Đây, mình sẽ tính nó từ 2 phút 15. Nó sẽ kéo dài được đến tầm 13 phút 43. Nghĩa là tầm được hơn 11 phút là nó kéo dài được 65W. Sau đó nó sẽ quá nhiệt và nó tự động nó ngắt luôn. Và một lúc sau mình mới để ý, mình chạy vào thì phát hiện ra nó ngắt thì mình lại bật lên. Bật lên thì đến quãng thứ hai nó lại chạy tiếp 65W này. Từ phút 28 đến phút 36 đến phút 37, được 9 phút nữa. Thì giai đoạn này chắc nó vẫn còn nóng, nó chạy được 9 phút, ông lại ngắt. Với cái ngắt sạc sớm như này thì khả năng mình sẽ phải kéo thêm một cái bài test sạc cho con Mi 14 Ultra, xem của nó trong suốt quá trình sạc đầy con Mi 14 Ultra của mình ấy nó có bị ngắt không nhé. Chứ như này là cũng hơi lấn cấn rồi đấy. Nhưng Mi 14 Ultra thì sạc của nó tối đa nó lên được tầm 50W thôi, cho kéo trong vài giây thôi. Còn con này vừa nãy là mình kéo tải của nó 65W cơ, cũng hơi bị khắc nghiệt tí. Thế thôi, cứ phải thử. Với cái biểu đồ công suất sạc với con Xiaomi 14 Ultra ấy thì cái công suất sạc của nó được giảm đều từ trên xuống dưới. Thì thời gian sạc của nó mình xem đến đây nó khoảng tầm trên 40 phút một chút. Thì nó cũng khá giống với những cái củ sạc khác của nhà Xiaomi. Thì cũng đơn giản là bởi vì công suất sạc của nó tối đa nó cũng chỉ được tầm có 50 mấy W. Sau nó giảm dần. Nó kéo đều 19V này. Đến cái đoạn này thì là chắc là điện thoại mình có thông báo nên nó tụt xuống. Sau đó nó lại lên 19V. Đấy. Đến cái giai đoạn này là chắc là khả năng gần đầy nó bắt đầu giảm công suất sạc.
giảm xuống. Để mình xem cái đoạn này là khoảng bao nhiêu phần trăm pin nhá. Đến chỗ này nó khoảng tầm 90%. Nghĩa là đến 90% là con này nó chuyển giảm công suất sạc từ 19V, 19-20V về 9V. Nói chung với cái thời gian và cái mức công suất sạc như này với con Xiaomi 14 Ultra thì mình thấy nó vẫn cứ ok thôi. Bây giờ mình sẽ test nó tiếp với việc sạc với pin sạc dự phòng. Thì ở đây mình có một con ThinkPlus, con này đầu vào 90W. Bây giờ cắm vào để xem kết quả của nó sẽ như thế nào nhé. Nó giảm công suất sạc xuống còn bao nhiêu. Nó báo đầu vào 60W đây này. Đợi một chút xem kết quả thế nào anh em nhé. Lại ngắt sạc rồi anh em ạ. Mình đầu tư hẳn một con quạt G-Sulite, quạt vào cho nó như thế này, nhưng mà công suất sạc nó vẫn bị giảm. Chỉ sau tầm hơn 10 phút, đây này, xuống còn 23W. Biểu đồ tụt một cách thê thảm. Đây anh em nhìn cái biểu đồ công suất sạc này nhé. Coi như bắt đầu từ lúc 1 phút 19 giây nó sẽ kéo đều được tầm 58-59, gọi là 60W đi. Đến tầm 12 phút, nghĩa là nó chỉ được trên 10 phút một chút là nó bắt đầu nó giảm công suất. Nó giảm một lèo xuống còn 23W, cũng là 20V thôi. 20V thì nó vẫn giữ nguyên, nhưng nó giảm cường độ dòng điện xuống còn 1,17 và 23W. Nó kéo dài một mạch. Mặc dù giữa đoạn đấy thì mình có dùng thêm quạt tản nhiệt để cho hy vọng nó kích lên, nhưng mà nó không thể kích lên được. Nó chỉ kéo dài 23W. Đến lúc gần đầy pin thì mình không còn đủ kiên nhẫn nữa thì mình phải tắt thôi. Vậy sau cái bài đánh giá vừa rồi thì anh em thấy sao về cái sản phẩm củ sạc 90W của nhà Xiaomi này? Quan điểm cá nhân của mình thì mình vẫn ưng ý cái sản phẩm như này. Nói chung cái sản phẩm này là mình cũng dự định mua cũng từ rất là lâu. Tại vì một phần là nó khó mua quá, thứ hai là giá cũng khá đắt. Bây giờ mua được trên Tmall với giá hơn 300.000 một tí thì nói chung mình cũng khá ưng ý. Nói chung cái sản phẩm như này với cái bài test vừa rồi ấy thì nó sẽ phù hợp với những anh em nào mua về để sử dụng cho các thiết bị sạc, các thiết bị của Xiaomi hoặc là các thiết bị của PD như là những điện thoại hoặc máy tính bảng. Còn nếu mà anh em xác định mua cái này về để sử dụng sạc những cái thiết bị như kiểu là pin sạc dự phòng có công suất đầu vào in cao như 65W mà tầm 10 đến 20.000 mAh thì con này sẽ không tải nổi đâu. Phải 15 phút là nó ngắt rồi. Nói chung là anh em sử dụng các thiết bị di động là chính. Còn lại thì có thể sử dụng chữa cháy cho các viên sạc dự phòng thôi. Đây mình cũng có trên tay một cái hộp của sản phẩm pudding Xiaomi 67W nữa. Mình cũng chưa bóc ra. Tiện đây cũng bóc ra thử luôn cho anh em xem là cái 67W này và cái 90W này kích thước của nó có khác nhau nhiều hay không nhé. Mình bóc cũng rất hay sợ bị rách giấy, toàn phải cài kiểu như này. Cái 67W này thì mình chọn phiên bản là có cáp nhé, bởi vì hôm đấy phần có cáp thì nó rẻ hơn. Úi giời, cáp bọc ngon chưa? Ăn chơi phết nhỉ, bình thường nó hay bó thành một cục giống như cục này mà. Trời đấy. 67W, ôi 67W thì sẽ thon hơn nhưng mà dài hơn. Sao mình cảm giác 67W nó nặng hơn nhỉ? Ô, đang định dừng video mà có quả 67W này cũng hay ho phết này. Chắc phải làm một cái video test cái con 67W này nữa. Con 67W này thì in có vẻ sắc nét hơn này. Cầm thấy nặng tay, không biết là nó nặng hơn thật hay là do cái cảm quan thiết kế của nó thon dài thì cầm cảm giác như vậy nhỉ. Con 67W này đáng tiền anh em ạ. Chân không gập được. Nói chung với thiết kế như này thì mình nghĩ không cần gập lắm. Được đấy. Có thể mình sẽ lên một cái video nữa về con 67W này trong trường hợp là mình không lười. Ok, cảm ơn anh em. Những anh em nào mà đã xem đến đây thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh nhé, để mình ra những cái video mới về những cái sản phẩm hay ho. Và ngoài ra mình có một cái trang web chuyên để bán những cái đồ mình review xong rồi mình cũng bán lại luôn với mức giá hời cho anh em. Anh em đăng nhập vào cái web đấy để mua nhé. Cảm ơn anh em.